Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh YouTube của mình. Hôm nay thì mình muốn làm một video ngắn để chia sẻ nhanh một số lời khuyên của mình cho các bạn du học sinh mới. Lời khuyên thứ nhất của mình liên quan đến học tập. Khi các bạn sang nước ngoài du học thì điều quan trọng nhất đương nhiên là việc học. Nhưng mà các bạn phải nhớ rằng là khi mà mình mới sang một đất nước mới, mình học một nền giáo dục mới, mình còn lạ nước lạ cái, thì mình phải cho bản thân mình thời gian thì mình có thể làm quen với cuộc sống, làm quen với cách học tập ở nước ngoài. Do vậy thời gian đầu nếu mà các bạn có điều gì mà làm cho mình thất vọng, cái điều mà mình muốn nhưng mà chưa đạt được, hoặc là những cái khó khăn trong việc học tập, việc nghe giảng, việc ghi chép bài tập thì hãy nhớ rằng là đây là những cái việc hết sức bình thường. Đừng nên trách bản thân quá là nhiều, bởi vì là bản thân mình thì theo kinh nghiệm của mình đã học ở nước ngoài một thời gian rất là dài, và mình học cả thạc sĩ và tiến sĩ ở nước ngoài, thì mình biết là thời gian đầu, ít nhất là một học kỳ đầu, tức là khoảng 3 tháng đầu cho đến thậm chí là một năm đầu, thì cái việc học nó sẽ không được như ý của mình. Bởi vì là mình phải có một thời gian mình làm quen với môi trường, làm quen với bạn bè, làm quen với cách người ta giảng dạy ở nước ngoài rồi thì mình mới có thể tự tạo ra cách tiếp cận, cái cách học phù hợp với bản thân mình. Mình nhận được rất nhiều email cũng như tin nhắn của các bạn du học sinh mới đều nói rằng là em muốn bỏ cuộc, em muốn về nhà, em cảm thấy mình không thể làm được cái giấc mơ du học. Nhưng mà mình hỏi là thế em sang Mỹ được bao lâu rồi? Hay là em sang Anh được bao lâu rồi? Thì câu trả lời các bạn luôn là em mới sang được 1 tháng, em mới học được 1 học kỳ. Thì cái thời gian nó ngắn như thế nó không nói lên một điều gì cả. Ai bắt đầu nó cũng rất là khó, đặc biệt là bạn bắt đầu một đất nước xa lạ. Do vậy hãy cho bản thân mình thời gian nhé. Relax, breathe và hãy học theo hết sức của mình, rồi thời gian nó sẽ có câu trả lời thích đáng cho bạn. Một lời khuyên nữa liên quan đến việc học là khi bạn sang nước ngoài thì bạn sẽ có lợi thế hơn rất nhiều khi bạn học ở Việt Nam, bởi vì bạn sẽ có tutor này, sẽ có writing center này, sẽ có career center này, sẽ có những người mà giúp bạn học tốt hơn, và thậm chí là nộp học bổng hay là xin việc được tốt hơn, được suôn sẻ hơn. Thì các bạn phải tìm hiểu xem là những cái trung tâm này, những cái người làm tutor, hay là những cái nơi người ta xem CV, người ta xem bài luận cho bạn trước khi bạn nộp cho giáo viên, người ta giúp bạn thuyết trình trước đám đông, người ta ở đâu. Bởi vì mình biết là trường nào cũng có những cái dịch vụ này. Do vậy là các bạn cần phải tận dụng những cái dịch vụ này để cho mình tốt lên, để cho mình sử dụng được hết những cái nguồn lực mà mình có khi mà mình đi học ở nước ngoài. Rất nhiều bạn du học sinh mà mình nói chuyện chưa từng nghe thấy những cái dịch vụ này, hoặc là nghe đến nhưng mà ngại không tìm đến họ. Những cái dịch vụ này họ sinh ra để phục vụ cho mình. Bởi vậy là các bạn phải tận dụng hết được những cái dịch vụ, những cái nguồn lực này khi bạn đi học nước ngoài. Phần thứ hai mình muốn chia sẻ là về nơi ăn chốn ở của các bạn. Khi mà mình mới sang Mỹ đi du học thì mình phạm vào một lỗi sai rất là lớn. Tức là mình đăng ký cái nơi ở khi mình còn ở Việt Nam thì mình chỉ Google là từ cái nơi mình ở đến cái trường đại học của mình nó là bao xa, mình có thể đi bộ được không thì mình ok, mình thuê cái ngôi nhà đó. Nhưng mà khi mình đến học thì mình vỡ lẽ ra là đúng là cái nhà mình thuê nó có thể đi bộ được đến trường của mình. Nhưng mà bởi vì trường mình nó rất là rộng cho nên cái building, cái tòa nhà mình học nó lại phải đi bộ thêm 15 phút nữa mới đến. Tức là tổng cộng mình phải đi bộ 30 phút. Bây giờ nếu mà mình nói ra thì các bạn có thể nghĩ rằng 30 phút nó không là gì. Nhưng các bạn phải biết rằng là cái thời tiết nhiều khi nó rất khắc nghiệt những cái hôm mà trời mưa bão hay là tuyết trời ơi, mình đi mình lạnh cóng hết cả chân tay, mình ú hết cả tai mình mới đến được trường. Nhưng mà những hôm mà trời nóng wow, mình đi bộ được 30 phút là mồ hôi tóa ra, mình còn phải thay đồ, mình phải mang thêm một bộ đồ nữa để mình thay thì mình mới bắt đầu được vào học. Cho nên là các bạn đừng lặp phải cái lỗi của mình. Tức là khi mà bạn tìm nhà ở nước ngoài thì bạn phải tìm chính xác cái địa điểm, cái tòa nhà mình học dẫn đến cái nhà mình ở thì nó là bao nhiêu lâu. Và tốt nhất là nếu mà có bạn mà có người mà đến xem nhà cụ thể và biết được là cái khoảng cách ở nước ngoài như thế nào thì bạn mới nên thuê cái căn nhà đó. Rất nhiều bạn hỏi mình là có nên ở với roommate, có nên ở với bạn cùng nhà hay không, hay là ở riêng. Thì câu trả lời của mình là thực ra cái thời gian đầu thì mình nghĩ rằng là bạn nên ở với ai đó, nhất là những người mà người ta đã từng ở Mỹ một thời gian là dài rồi. Ví dụ như là những du học sinh nào mà các bạn ấy học ở Mỹ được một thời gian rồi, hoặc là bạn học đại học ở Mỹ mà ở lại học thạc sĩ, thì mình nghĩ là nếu mà bạn ở cùng nhà với những cái người đó thì những người đó người ta giúp bạn được rất là nhiều. Bởi vì là mình mới sang mình còn bỡ ngỡ, những cái bạn ấy ở lâu rồi, bạn có thể chỉ cho mình chỗ nào có đồ ăn Việt Nam này, đi chợ châu Á ở đâu này, mình làm sao để mình gọi taxi này, có những cái nhỏ nhặt như thế thì
thì nếu mà mình ở với roommate ấy, thì nó sẽ có lợi cho mình ở những cái điểm đó. Ngoài ra ở với roommate thì còn tiết kiệm được rất nhiều chi phí, bởi vì là thuê cả một căn nhà, một căn hộ nó rất là tốn kém. Tuy nhiên ở với người khác thì mình cũng phải chấp nhận là cái sự riêng tư của mình là không được toàn bộ như là khi mình ở cá nhân, mình ở riêng. Ngoài ra mình còn phải chú ý là mình giữ cái khu vực chung một cách sạch sẽ, ít nhất là đồ của mình thì mình không bày ra đó, và mình phải có sự phân chia công việc giữa mình và bạn roommate và các bạn ở trong tòa nhà để cho mình giữ cái khu vực chung đấy một cách sạch sẽ và đảm bảo an toàn an ninh cho mọi người. Tốt nhất ấy thì nếu mà có thể, nếu mà bạn phải thuê chung với người khác ấy thì mình khuyên là nên tìm ở nơi nào mà có cái căn phòng riêng và mình chỉ có cái khu vực sinh hoạt chung là chung thôi. Bởi vì nếu mà mình ở chung, mình ngủ chung với người ta ấy, thì cũng khá là bất tiện theo cái quan điểm của mình, bởi vì là nhiều khi mình phải thay đồ, rồi mình phải tắm rửa, rồi mình phải học ở trong cùng cái không gian chung ấy thì nó cũng hơi bức bí. Đặc biệt là bạn nào mà là sống nội tâm, introverted như mình ấy, thì mình cần phải có không gian riêng. Do vậy mình rất ưu tiên những cái lần thuê nhà nào mà mình có ít nhất là một cái phòng riêng hoặc cái nơi mình ngủ riêng. Phần thứ ba mình muốn chia sẻ là công việc. Khi mà các bạn sang nước ngoài ấy, thì cái việc lớn nhất của mình là việc học. Do vậy mình luôn ưu tiên các bạn phải đặt cái việc học lên hàng đầu. Nhưng mà mình cũng biết là rất nhiều người có nhu cầu đi làm thêm để phụ thêm vào sinh hoạt phí nếu mà các bạn không có học bổng toàn phần, hoặc là phụ thêm vào tiền học phí cho bố mẹ của mình đỡ vất vả. Ngoài ra thì đi làm thêm nó cũng giúp cho mình rất là nhiều để cho mình có thể có thêm kỹ năng sống, mình hòa nhập vào với cộng đồng và mình có những cái điểm mạnh ở trong CV của mình để mình có thể tìm việc sau này. Do vậy mình cũng ủng hộ việc làm thêm. Tuy nhiên thì theo cái kinh nghiệm của mình ấy, thì thời gian đầu ấy, ít nhất là 1 tháng đầu bạn không nên làm thêm. Hoặc là nếu có thể ấy, thì học kỳ đầu bạn không nên làm thêm. Bởi vì là như mình đã nói ở phần đầu ấy, nó phải mất rất nhiều thời gian để mình có thể làm quen với môi trường, làm quen với việc học. Nếu mà mình đã vất vả như vậy rồi mà mình lại còn thêm việc làm thêm ngay từ ban đầu ấy, thì nó rất là khổ cực ấy. Bởi vì là mình phải chia cái sự tập trung của mình qua rất nhiều thứ, và nó có thể làm cho mình sao nhãng việc học. Về công việc cụ thể ấy, thì theo mình, nếu mà bạn có thể tìm được công việc nào đó trong nhà trường, ví dụ như làm trợ lý nghiên cứu cho giáo sư này, hay là bạn làm ở thư viện này, thì mình nghĩ là những cái công việc đấy thì nó thường thuần hơn, nhẹ nhàng hơn và dễ cho các bạn có thể học trong giờ làm việc hơn là việc bạn làm ở bên ngoài nhà trường. Như ở Mỹ thì cái việc sinh viên quốc tế làm ở ngoài nhà trường là việc bị cấm và coi như là trái phép. Cho nên là mình không khuyên các bạn làm bên ngoài nếu mà các bạn ở Mỹ. Mỗi khi mà mình nói cái lời khuyên này thì mọi người phản ứng rất là dữ dội. Các bạn bảo là chị ơi, em đã bấy phở, em làm móng từ lâu rồi, em không thể nào mà chịu được cái lương rẻ mạt làm ở trong trường. Nhưng mà thực ra mình nghĩ rằng là đúng là làm bên ngoài thì bạn có khả năng bạn kiếm được nhiều tiền hơn, bởi vì họ trả cho bạn under the table, họ trả cho bạn cái tiền mà nó không phải trả bảo hiểm cho bạn, không phải trả thuế cho nhà nước, thì nó sẽ nhiều hơn cái đồng tiền mà mình kiếm được khi mình làm ở trong trường. Và làm trong trường ấy thì nhiều khi mình còn phải thi tuyển thì mới vào được làm. Còn làm bên ngoài, ví dụ làm cho cái nhà hàng hay là công ty của người Việt ấy, thì nhiều khi mình không phải xin tuyển mà mình biết tiếng Việt thì người ta có thể tuyển mình ngay. Nhưng mà làm bên ngoài nó rất là nguy hiểm ở chỗ là nếu các bạn bị bắt ấy, thì bạn có thể bị buộc thôi học hoặc là buộc phải về Việt Nam. Bởi vì là đấy là cái việc phạm pháp. Cái việc mà khi các bạn đồng ý đi học ở nước ngoài thì bạn đồng ý là bạn sẽ không đi làm ở những nơi nào ngoài nhà trường. Do vậy là mình không khuyến khích các bạn làm bên ngoài là vì thế. Ngoài ra việc làm bên ngoài thì cái môi trường của nó tất nhiên là cũng sẽ phức tạp hơn cái môi trường ở trong trường học. Do vậy nếu các bạn có thể cố gắng xin được công việc ở trong nhà trường ấy, thì mình rất khuyên nên làm trong nhà trường, bởi vì nó thuần hơn, nó đúng pháp luật hơn và mình có thể học được, mình có thể làm được nhiều thứ ở trong nhà trường tốt hơn. Bản thân mình, cái công việc đầu tiên mình làm ở Mỹ là làm trợ lý nghiên cứu cho giáo sư. Mình có được công việc này là mình cũng phải phỏng vấn rất nhiều lần và mình cũng phải thể hiện là mình có kỹ năng nhất định thì mình mới được làm cho giáo sư. Nhưng mà chính nhờ công việc làm nghiên cứu này mà nó mang lại cho mình rất nhiều thứ. Nó không chỉ mang lại cho mình tiền bạc mà còn mang lại cho mình rất nhiều cơ hội sau này mình làm lên tiến sĩ và mình xuất bản, mình cộng tác với chính giáo sư mà ông ấy thuê mình ngày xưa, và mình đã thực sự là trưởng thành lên rất nhiều từ chính cái dự án làm việc cho giáo sư. Bởi vậy là mình nghĩ là nếu mà các bạn có thể làm ở trong nhà trường ấy thì nó cũng có thể mang lại cho các bạn rất nhiều cơ hội về học thuật sau này mà mình không thể biết được.
Phần tiếp theo mình muốn nói là về tài chính. Mình không biết các bạn như thế nào nhưng mà ngày xưa khi mà mình đi du học thì bố mẹ mình không có nhiều kinh nghiệm. Do vậy là bố mẹ mình nghĩ là sang nước ngoài thì phải cần tiền mặt, cho nên là mẹ mình rút ra rất nhiều tiền mặt đổi ra tiền đô và còn may cho mình một cái túi nho nhỏ này để mình đeo trước ngực và mình giấu ở trong phía sau áo của mình thì mình cuộn tiền đô mình để vào đấy và mình đeo cho suốt 20 mấy tiếng trên máy bay sang Mỹ. Và qua rất nhiều cửa hải quan người ta hỏi mình cái này là cái gì, tại sao phải có nhiều tiền mặt ở trong người như thế, và họ bắt mình phải bỏ ra, mình phải để ở trên cái lưới scan để đi vào trong cái hải quan thì mình rất là lo lắng, lúc nào mình cũng nơm nớp nỗi lo là mất tiền. Nhưng mà sau này mình có kinh nghiệm hơn mình nhận ra là không phải làm như thế, bởi vì là khi các bạn sang nước ngoài thì nhà trường họ sẽ có những cái chương trình, họ cũng có những cái hệ thống để cho mình có thể nộp tiền học từ Việt Nam sang Mỹ một cách hợp pháp và một cách an toàn. Do vậy là tiền học thì bạn không phải mang theo nhé. Còn cái tiền tiêu thì mình không biết ở các nước thế nào, nhưng mà ở Mỹ thì họ có những cái mức là mình có thể gửi tiền từ Việt Nam cho con em sang nước ngoài ăn học, thì nó có cái mức nhất định, nó khá là ổn để cho các bạn đi học ở nước ngoài đủ tiền tiêu và tiền thuê nhà. Do vậy là không có lý do gì phải mang quá nhiều tiền mặt theo mình. Khi mà các bạn sang nước ngoài thì cái việc đầu tiên bạn có thể làm là mở một cái tài khoản ở chính cái nơi bạn đang ở, cái địa phương đấy. Thì khi mà mình có cái mã số tài khoản rồi thì mình có thể gửi về Việt Nam cái mã số đấy để cho gia đình có thể gửi tiền cho mình. Còn nếu mà các bạn đi làm ở nước ngoài rồi, hay là các bạn có học bổng toàn phần như là mình học tiến sĩ, thì cái tiền lương của mình sẽ được gửi thẳng vào tài khoản ở địa phương của mình, cho nên là mình không phải lo lắng về vấn đề chuyển tiền. Trong cái quá trình bạn sinh sống ở nước ngoài thì mình nghĩ là cái kỹ năng rất quan trọng là kỹ năng tiết kiệm. Bởi vì là khi mà mình mới sang thì mình hoàn toàn bị ngợp, bởi vì là cái con số đồng tiền cái tỷ giá nó rất khác ở Việt Nam, và cái mức sống tất nhiên là rất là khác ở Việt Nam. Do vậy cái thời gian đầu hoặc là mình tiêu rất ít hoặc là mình tiêu quá nhiều, dường như mình không tìm được cái khoảng cân bằng làm sao để mình hoán đổi cái tỷ giá giữa tiền đô và tiền Việt, làm sao để mình cân bằng cái chi tiêu để cho nó hợp lý nhất trong cái khoản tiền mà mình có. Do vậy là mình có lời khuyên là nếu mà các bạn sang du học sinh lần đầu tiên hoặc là bạn là du học sinh mới ở một nước lạ thì mình nên ghi chép lại cái khoản chi tiêu của mình để mình có thể ước chừng được chi tiêu trong từng tháng và mình kiểm soát được chi tiêu của mình tốt hơn. Đặc biệt với những bạn nào mà sử dụng thẻ ngân hàng mà liên quan đến Việt Nam ví dụ như là thẻ tín dụng mà mình có thể thanh khoản ở nước ngoài mà mình làm ở Việt Nam thì trước khi sang nước ngoài nhớ là phải kích hoạt tài khoản, và nhớ là phải mở cái tài khoản mà mình có thể truy cập được online. Tức là mặc dù mình ở Mỹ rồi, mình có thể xem là mình tiêu bao nhiêu và cái chi tiêu nó có đưa lên được cái con số chính xác hay không, họ có charge mình vào đâu mà bị nhầm không. Đừng để như mình, bởi vì là khi mà mình mang cái thẻ tín dụng từ Việt Nam sang Mỹ thì mình không có để ý làm sao mình có thể kích hoạt được tài khoản ở trên mạng, và họ yêu cầu là những cái khi mà mình kiểm tra tài khoản là mình phải kích hoạt cái tài khoản bằng số điện thoại ở Việt Nam, mà mình đâu có số điện thoại ở Việt Nam nữa, mà cái thời gian ở Mỹ và Việt Nam nó 12-13 tiếng chênh lệch, mình không thể nào gọi về Việt Nam mỗi lần mình check tài khoản mình hỏi bố mẹ mình được. Do vậy là cái điều này nó khiến cho cái năm đầu mình đi học mình không biết là mình tiêu bao nhiêu, mình không kiểm tra được tài khoản ngay lập tức, và mình cũng không biết là người ta có charge mình sai hay không. Do vậy là lời khuyên của mình là bạn cần phải kiểm tra được tài khoản thường xuyên, và nếu mà các bạn mang cái thẻ từ Việt Nam sang thì nhớ là phải kích hoạt từ trước và mở cái tài khoản online được từ trước để kiểm tra được dễ dàng. Cuối cùng thì mình muốn nói đến cái mối quan hệ tình bạn, tình yêu khi đi du học. Khi bạn đi du học thì cái câu hỏi mà mình nhận được nhiều nhất là: chị ơi, em có nên chơi với hội người Việt hay không? Hay em chỉ nên chơi với hội Tây thôi? Thì câu trả lời của mình là cũng như khi ở Việt Nam thôi, khi bạn sang nước ngoài thì bạn nên chơi với tất cả mọi người, không kể là Việt Nam hay là Mỹ hay là Tây hay là Tàu, mà bạn nên chơi với mọi người đều bình đẳng như nhau. Mình hiểu là nếu mà bạn chỉ chơi với người Việt Nam thôi thì cái vốn tiếng Anh của mình sẽ không phát triển và mình sẽ khó hòa nhập hơn, bởi vì mình không mở rộng mối quan hệ của mình. Nhưng mà nhiều khi chơi với người Việt Nam cũng rất là tốt, bởi vì là mình mới sang, mình còn cơ nhỡ, mình cần phải sự giúp đỡ và mình cần phải có người ta hiểu mình, hiểu cái ngôn ngữ, hiểu cái văn hóa của mình, thì mình mới có thể nhận được cái sự giúp đỡ mà mình cần được. Mình nghĩ là các bạn phải tìm một cái khoảng cân bằng, tức là mình không quá dính đến
hội người Việt Nam. Nhưng mà cũng không nên vì là mình muốn hòa nhập mà mình xa lánh các bạn bè của mình, người Việt. Bản thân mình ấy, khi mà mình sang nước ngoài thì mình chơi với tất cả mọi người. Mình chơi với người Việt Nam, người Trung Quốc, người Ấn Độ, người Đài Loan, vân vân. Và mình học được rất nhiều chính từ cái đa chủng tộc, đa văn hóa, cái mối quan hệ tình bạn như thế thì nó rất là tốt cho mình. Không chỉ trong quá trình mình học ở nước ngoài mà sau này khi mình đi làm, những cái mối quan hệ này nó rất là tốt. Bởi vì mình đều là bạn bè, mình đều hòa đồng với tất cả mọi người. Còn nếu mà về tình yêu ấy, nếu mà bạn tìm được người nào hợp lý khi đi du học thì tại sao không thử dating, cứ thử hẹn hò đi, không có vấn đề gì cả. Miễn là đừng để cái việc hẹn hò để ảnh hưởng đến việc học quá là nhiều là được. Tuy nhiên mình có một lời khuyên nho nhỏ với các bạn nữ, đặc biệt là những cái bạn nữ mà mới sang nước ngoài lần đầu tiên ấy. Khi mình mới sang ấy thì mình còn yếu thế, mình cần phải nhận sự giúp đỡ của mọi người rất là nhiều. Ví dụ như mình không biết lái xe này, mình cần phải có người chở mình đi chợ này, hay là mình muốn mua cái gì đấy cho căn nhà của mình, căn hộ của mình, thì mình cũng phải nhờ anh nào đấy, chị nào đấy giúp cho mình vác đồ chẳng hạn. Trong quá trình như thế thì nó cũng là cơ hội tốt để mình làm quen với người này người kia, mình có tình bạn sâu sắc, rồi mình có những mối quan hệ sâu hơn. Nhưng mà nếu mà bạn nhờ một ai đó quá nhiều và họ có cái quan hệ gần với bạn ngay từ ban đầu ấy, thì nhiều khi nó sẽ nảy sinh ra những cái nhu cầu trên tình bạn. Mình biết là có rất nhiều trường hợp, đặc biệt là đối với các bạn nữ mới sang ấy, thì các bạn nhờ anh này anh kia giúp cho mình. Và cái thời gian đầu ấy thì mình lầm đấy là tình yêu, bởi vì là mình nghĩ rằng là anh ấy giúp cho mình rất là nhiều, thì tức là mình hợp với anh ấy, mình thích anh ấy thì mình có thể làm một cặp. Có rất nhiều người nhé, mình không nói, có rất nhiều người có thể là trở thành vợ chồng chính là từ những cái lần giúp đỡ ban đầu này. Nhưng có rất nhiều đôi mà mình biết ấy đã phải tan đàn xẻ nghé, và nó tạo ra cái tiền đề không tốt ở cộng đồng người Việt là cứ có con gái từ Việt Nam sang là hẹn hò với anh này anh kia rồi bỏ nhau ngay lập tức khi bạn quen với môi trường mới. Thì mình không muốn điều này xảy ra với bạn. Cái cách để mình tránh được cái điều này là khi mà mình mới sang ấy thì mình đúng là mình phải nhờ người ta rất là nhiều, và mình cảm ơn họ hết sức chu đáo, mình cảm ơn họ hết sức chu đáo. Tuy nhiên ấy, mình cũng phải chậm lại một nhịp để mình nghĩ xem là cái mối quan hệ này thực sự là nó có là tình yêu hay không, hay là mình chỉ là cái cảm kích ban đầu ấy thôi. Theo cái quan điểm của mình ấy thì mình nên cho nhau ít nhất là 1-2 tháng trước khi mình nhận lời hẹn hò, nhận lời yêu đương, để cho mình biết chắc đấy là cái cảm xúc, đấy là tình cảm hơn bạn bè. Biết chắc là khi mà mình hòa đồng, mình hòa nhịp với cuộc sống mới ấy, thì mình không vì thế mà mình bỏ người ta. Thì đấy là một cái lời khuyên mà nó hơi tế nhị một chút, thì hy vọng là chị em có thể hiểu và cân nhắc trong cái quá trình mình hẹn hò ban đầu này. Lời khuyên cuối cùng của mình là khi các bạn sang nước ngoài rồi ấy, thì hãy tận hưởng cuộc sống ở nước ngoài một cách thật là thoải mái. Tận hưởng tất cả mọi mặt của cuộc sống ở nước ngoài, xấu có, tốt có, học có, ở ngoài có, để cho mình biết được là như thế nào là sống ở nước ngoài. Bởi vì là mình biết là cái việc đi du học ấy là ước mơ của rất nhiều người. Bản thân mình ấy thì mình phải hơn 10 năm mình mới làm cái giấc mơ của mình thành hiện thực được. Do vậy là mình rất là muốn là khi các bạn sang nước ngoài thì các bạn hãy tự tin lên, hãy bước ra ngoài kia, hãy vượt qua khỏi vòng an toàn của mình để trải nghiệm cuộc sống ở nước ngoài một cách trọn vẹn. Nếu mà mục đích của bạn sang nước ngoài là để du học thì hãy mang về nước cái bằng cấp của mình nhé. Đừng sang nước ngoài du học rồi lại bị ảnh hưởng bởi việc làm thêm, rồi hẹn hò yêu đương, rồi là những công việc ngoài, những cái cuộc sống bên ngoài khiến cho mình bị sao nhãng khỏi cái mục đích chính của mình. Còn nếu các bạn sang nước ngoài để trải nghiệm thì hãy trải nghiệm hết mình, bởi vì là mình tin rằng là cái cuộc sống ở nước ngoài là có rất nhiều điều thú vị mà bạn sẽ không thể tưởng tượng được khi mà bạn còn ở Việt Nam. Mình hy vọng là các bạn thích video chia sẻ ngắn này. Nếu mà có điều gì mà bạn muốn mình chia sẻ thêm trong tương lai, cái đề tài nào mà bạn muốn mình làm trên YouTube thì hãy comment ở phía dưới nhé. Hẹn gặp mọi người trong video tiếp theo. Bye!